Xin chào, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh review công nghệ của mình. Và đây là series chia sẻ kiến thức về linh kiện máy tính. Hôm nay mình sẽ nói về một phụ kiện nó rất là quan trọng khi mà chúng ta sử dụng máy tính, đó chính là bàn phím. Và cụ thể hơn chính là bàn phím cơ. Và đầu tiên về cấu tạo của một chiếc bàn phím cơ thì hầu hết tất cả các bàn phím cơ trên thị trường có 5 thành phần ha. Thứ nhất là bảng mạch, thứ hai là phần vỏ, thứ ba là blade tức là phần khung bao trọn mặt phía trên của một chiếc bàn phím. Như chiếc bàn phím cơ mình đang cầm trên tay thì blade chính là phần nhôm ở mặt trên có màu xám bạc như thế này, còn phần vỏ là phần nhựa màu đen ở mặt dưới cũng như là cạnh hông ha. Và thứ tư là keycap, thứ năm cuối cùng là switch. Vậy thì thành phần nào là quan trọng nhất, ảnh hưởng nhiều đến cái trải nghiệm của người dùng nhất? Và câu trả lời là thành phần nào cũng quan trọng cả thôi, nhưng mà theo cá nhân mình nghĩ là switch chính là thành phần quan trọng nhất của một chiếc bàn phím cơ. Trên thị trường hiện nay thì có rất là nhiều cái loại switch và chúng được phân biệt bởi màu sắc ha. Thông dụng nhất trên thị trường thì mình có thể kể đến như là blue, red, brown và black, tương ứng với màu xanh da trời, màu đỏ, màu nâu và màu đen. Cùng với đó là những nhà sản xuất ra các cái loại switch đó nổi tiếng nhất và được anh em game thủ tin dùng nhất, có thể kể đến như là Cherry. Và các nhà sản xuất Trung Quốc thì cũng đang vươn mình rất là mạnh mẽ về độ đại trà cũng như là cái chất lượng của switch rất là ổn trong tầm giá. Nhưng mà ông bà ta thường có câu là tiền nào của nấy. Việc switch của Cherry thường chỉ xuất hiện trên những chiếc bàn phím cơ cao cấp có trị giá từ 2 triệu đồng trở lên, và sự công nhận từ cộng đồng game thủ thì chúng ta cũng đủ hiểu là switch của Cherry chất lượng như thế nào, đúng không? Vậy thì các cái loại switch này có gì khác nhau, cảm giác gõ như thế nào và lựa chọn cái loại switch nào cho bản thân mình là đúng, thì chúng ta cùng nhau phân tích nhé. Mình sẽ đề cập đến các cái loại switch thông dụng trước nha. Đối với Blue Switch thì những cái mẫu bàn phím cơ sử dụng loại switch này sẽ phát ra tiếng click và có khất khi các bạn bấm. Các bạn có thể xem hình GIF để hiểu được cái cơ chế của nó. Vì thế cho nên là âm thanh phát ra sẽ là ồn nhất trong tất cả các loại switch sử dụng bởi cái tiếng click này. Blue Switch thường là khởi đầu cho các bạn gamer tập tành chơi phím cơ bởi giá thành rẻ và tầm giá 500.000 là có ngay, có khi là chưa tới 500 nữa các bạn. Rồi kế đến là Brown thì loại này không đại trà như Blue. Brown cùng với Red là hai loại được giới game thủ sau khi đã có những cái trải nghiệm nhất định về bàn phím cơ thì họ sẽ lựa chọn loại này ha. Brown khi bấm thì sẽ có khất nhưng mà không phát ra tiếng click như là Blue. Nếu không nghe âm thanh mà chỉ cảm nhận cảm giác bấm thì nó trông giống như Blue vậy. Brown và Red là hai loại xuất hiện trên bàn phím cơ có cái tầm giá cao hơn, khoảng gần 1 triệu trở lên ha. Rồi còn Red Switch thì sao? Loại switch này khi bấm sẽ không phát ra tiếng click và cũng không có khất luôn nha các bạn. Nó gần như là chân tuột, khá giống với các cái bàn phím văn phòng. Âm thanh phát ra sẽ êm hơn cả Brown Switch và lực nhấn cũng nhẹ hơn nữa. Rồi cuối cùng là Black, là loại hiếm thấy nhất trong 4 loại thông dụng kể trên. Về trải nghiệm bấm thì nó cũng giống như Red, không có khất và cũng không có tiếng click, nhưng mà lực nhấn lại rất là nặng nha, nặng hơn Red, nặng hơn cả Brown luôn. Sở hữu một số cái màu sắc như vậy nhưng mà chất lượng của switch còn phụ thuộc vào hãng sản xuất ra nó nữa. Đó là lý do vì sao mà hai chiếc bàn phím cơ cùng sử dụng Red Switch mà một cái 4 triệu, một cái chỉ có 1 triệu thôi, và đương nhiên là cái 4 triệu bấm ngon hơn rồi. Các cái nhà sản xuất switch danh tiếng mà chúng ta có thể kể đến như là Cherry MX, Logitech, Razer, Top Rim vân, và họ còn thưởng riêng cho mình một loại switch mà không ai có nữa cơ. Vậy mới lấy tiền được từ giới game thủ chuyên nghiệp chứ, đúng không? Rồi kế tiếp mình sẽ nói đến thành phần thứ hai của chiếc bàn phím cơ, đó chính là keycap. Keycap là phần nắp chụp lên switch của bàn phím, là điểm mà ngón tay của bạn tiếp xúc để mà nhấn xuống, và chất liệu của keycap sẽ ảnh hưởng đến trải nghiệm của bạn. Chúng thường được làm từ nhựa, mà nhựa ở đây thì thường có hai loại là PVT hoặc là ABS. Thì cho dù là bàn phím rẻ tiền hay đắt tiền gì thì nó cũng chỉ sử dụng hai loại nhựa này mà thôi, và tùy nhà sản xuất nữa. Và đây như các bạn thấy thì mình có thể dễ dàng tháo một chiếc keycap ra và để lộ phần switch ở bên dưới ha. Thành phần thứ ba, phần blade của bàn phím, là phần khung ôm trọn toàn bộ mặt trên của bàn phím, thường được làm từ nhựa hoặc là kim loại nhôm. Blade nhôm thì mang lại độ chắc chắn và cao cấp hơn, không mập ẹp như nhựa, và tản sáng đèn led nếu có thì sẽ tốt hơn nhựa. Còn blade nhựa thì vẫn rất là thịnh hành trên thị trường vì nó giúp giảm giá thành của bàn phím và ít nhiều ngăn được tình trạng rò điện. Phần vỏ mà mình nói đến ở đây chính là phần nối liền với blade, tạo nên phần cạnh hông và mặt dưới bảo vệ cho bản mạch ở bên trong của bàn phím. Phần vỏ này thì sẽ ảnh hưởng đến độ bền và tạo nên ngoại hình của một chiếc bàn phím cơ. Nói đến bản mạch thì đây được coi như là bộ não của một chiếc bàn phím cơ.
có khả năng nhận diện tín hiệu khi mà bạn nhấn phím xuống, điều khiển đèn led, hỗ trợ kết nối với các thiết bị khác, vân vân. Một chiếc bàn phím cơ có thông minh hay không, làm được nhiều trò hay ho hay không thì phải nhờ vào sức mạnh của bản mạch tích hợp bên trong nó ha. Ok, và đó là tất cả những kiến thức về bàn phím cơ mà mình biết. Hy vọng nó sẽ giúp ích cho các bạn game thủ mới bước chân vào thị trường này, sẽ có cho mình lựa chọn đúng đắn nhất ha. Và giới thiệu luôn thì mình đang dùng con phím DeU DK280, đèn led RGB và sử dụng Brown Switch, và con cũ mình không còn sử dụng nữa là con Zero, sử dụng Blue Switch ha. Ok, xin cảm ơn các bạn đã theo dõi video, hẹn gặp lại các bạn trong cái video lần sau. Bye bye.